lau hoài mà không sạch đúng không? Thử ngay em mấy hớp bụi cầm tay Lock and Lock Vacuum Cleaner này đi. Đảm bảo là sẽ không để các bạn thất vọng đâu nha. Thiết kế gọn nhẹ, sạc điện thay vì nói dây, linh hoạt khi di chuyển. Với hai mức lực hút mạnh đến 6.000 PA, cùng đa dạng đầu hút đi kèm giúp hút sạch hơn ở những vị trí mà chổi khăn khó làm sạch. Một ưu điểm mà mình cực thích ở sản phẩm này nha là bộ lọc HEPA kết hợp màng lọc SS lọc được bụi mịn, có thể vệ sinh tiện lợi bằng nước thay vì phải thay lỗi như các sản phẩm khác mình từng sử dụng. Sắm nghe em nó để ở góc nhà cho việc vệ sinh nhà cửa tiện lợi và gọn gàng hơn. Thời gian tiết kiệm được thì dành cho gia đình nhé.